Oh my god. Ê, sao mà yếu xìu thế? Còn không lỡ nhìn người ta là một cái à? Ngày nào chả nhìn, ngày nào chả bị tra tấn. Chết chửa, gàn không nghe cơ, cứ đâm đầu vào con mụ dở hơi. Tối ngày ngắm mấy vuốt, phát điên phát rồ lên. Ô hay, thế có quay lại nhìn người ta không? Không nhìn, không nhìn, không nhìn. Nhìn làm gì nắm, có móc ra mà ăn được đâu. Chuẩn luôn, nhìn thế chứ nhìn nữa thì cũng chả lo ra cái bụng. Giờ vợ chồng điên hết cho mà xem.